Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đang cùng theo dõi điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC hôm nay ngày 13 tháng 12. Thưa quý vị, theo một báo cáo mới đây của Viện Lowy, quyền lực của Trung Quốc châu Á-Thái Bình Dương đã suy giảm vào năm thứ hai của đại dịch Covid-19, trong khi Mỹ tiếp tục mở rộng sức mạnh tại khu vực này, đặc biệt là riêng tại Đông Nam Á, vùng đất được xem là trái tim châu Á. Đáng chú ý, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm nay đã chính thức có chuyến công du đầu tiên đến 3 quốc gia Indonesia, Malaysia và Thái Lan. Chuyến thăm của ông có ý nghĩa đặc biệt như thế nào? Có những vấn đề nào sẽ được đặt lên bàn nghị sự? Mời quý vị sẽ cùng theo dõi phần điểm nóng của FBNC ngày hôm nay để có được câu trả lời. Hôm 13 tháng 12, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã đến Indonesia bắt đầu chuyến thăm đầu tiên tới các nước Đông Nam Á. Khu vực này được xem là một tâm điểm trong cuộc cạnh tranh gay gắt giữa hai cường quốc kinh tế lớn nhất thế giới. Chuyến đi 4 ngày diễn ra sau khi ông Blinken dự hội nghị cùng với các ngoại trưởng nhóm G7 khác ở thành phố Liverpool của Anh, nơi các nhà ngoại giao của Úc, Ấn Độ, Hàn Quốc và ASEAN tham dự với tư cách khách mời. Có thể thấy trong 6 tháng vừa qua, nhiều quan chức của chính quyền Tổng thống Joe Biden liên tục công du khu vực. Trong đó thì có những quan chức hàng đầu chính phủ như là Tổng thống Kamala Harris, Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin và Thứ trưởng Ngoại giao Wendy Sherman. Lần gần đây nhất là trợ lý Ngoại trưởng Mỹ về Đông Á Daniel Crittenberg. Ông cũng đã thăm 4 nước Indonesia, Malaysia, Singapore và Thái Lan. Chính Tổng thống Joe Biden hồi tháng 10 cũng đã tham dự hội nghị thượng đỉnh ASEAN Mỹ trực tuyến sau 4 năm hội nghị này vắng bóng người đứng đầu Nhà Trắng. Sắp tới đây vào tháng 1 2022, Tổng thống Biden sẽ có cuộc gặp thượng đỉnh trực tiếp với lãnh đạo của các nước ASEAN theo đề xuất của ông. Theo giới phân tích, chính quyền Mỹ đã và đang có nghị trình làm việc liên tục với các nhà chính trị, ngoại giao Đông Nam Á. Điều này thể hiện Mỹ muốn thúc đẩy mối quan hệ với các nước ASEAN và chứng tỏ cam kết của họ đối với khu vực trong bối cảnh chứng kiến sự gia tăng, ảnh hưởng ngày càng lớn từ phía Trung Quốc. Ông Daniel Crittenberg, trợ lý Ngoại trưởng Mỹ phụ trách vấn đề Đông Á cho biết rằng là ông Blinken sẽ theo đuổi mục tiêu của Tổng thống Biden là đưa ra cam kết với ASEAN lên mức chưa từng có. Cụ thể, Washington sẽ tập trung vào củng cố hạ tầng an ninh khu vực để đối phó với sự bắt nạt từ Trung Quốc, cũng như là tăng cường hợp tác với ASEAN về các lĩnh vực như là kinh tế số, chuỗi cung ứng, thương mại, năng lượng sạch. Giới quan sát nhận định rằng những động thái của Mỹ minh chứng rõ ràng rằng khu vực Đông Nam Á vẫn là trọng tâm trong chính sách Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở của chính quyền Mỹ. Phiên bản mới của chính sách này có thể được Mỹ thông báo trong tháng 12 hoặc là vào đầu năm sau, nhưng cách tiếp cận như trên đối với khu vực Đông Nam Á chắc chắn vẫn sẽ được duy trì. Tuy nhiên, theo một nhà ngoại giao châu Á, nhưng chính quyền Washington vẫn không có những phản ứng với Trung Quốc về kinh tế. Trung Quốc đã dẫn trước cuộc chơi 20 năm, Mỹ cần phải làm gì đó để giúp cho các nước Đông Nam Á kém phát triển hơn, vì tàu sân bay đến thăm thôi là chưa đủ. Hãng Reuters trích lời nhà ngoại giao này cho biết, được biết trong chuyến công du Đông Nam Á đầu tiên với cương vị là Ngoại trưởng Mỹ, ông Blinken sẽ thăm thủ đô Jakarta, Indonesia, sau đó là Malaysia và Thái Lan. Tại Indonesia, ông sẽ gặp Tổng thống Joko Widodo và có bài phát biểu về chiến lược Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương của Mỹ vào hôm ngày 14 tháng 12. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh và tiếp tục chương trình sẽ là phần điểm tin nhanh về chính trường thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, trước các hành động hung hăng của Trung Quốc ở Biển Đông, mới đây thì một nghị sĩ Philippines đã mạnh mẽ đề xuất cảnh sát biển nước này hãy dùng vòi rồng để đáp trả nếu hải cảnh Trung Quốc phun nước quấy rối hoạt động khoan thăm dò. Lời kêu gọi của nghị sĩ Johnny Pimentel cũng đã đưa ra trong bối cảnh Forum Energy, công ty liên doanh giữa Philippines và Anh, dự kiến là khoan 2 giếng thăm dò ở mỏ khí đốt trước tháng 10 năm 2022. Thưa quý vị, theo Tổng Công ty Công nghiệp Hàng không Trung Quốc AVIC, họ đã có thể tự sản xuất số lượng lớn động cơ và trang thiết bị nội địa để có thể phát triển dòng tiêm kích tàng hình J-20 tiên tiến. Hướng đi này giúp cho Bắc Kinh chủ động hơn trong sản xuất các dàn tiêm kích hiện đại. Và theo giới phân tích, trong thời gian ngắn thì J-20 sẽ trở thành những chiến binh nòng cốt bảo vệ chủ quyền và an ninh không gian không phận Trung Quốc. Theo Thời báo Hoàn Cầu, Trung Quốc đang phát triển dòng tên lửa hạng nặng tải trọng lên đến 100 tấn và dự kiến sẽ thực hiện chuyến bay đầu tiên vào năm 2028. Họ tiết lộ rằng nó có khả năng đưa vật có tải trọng tối đa lên tới 140 tấn lên quỹ đạo gần trái đất, hoặc là 50 tấn lên quỹ đạo quá cảnh mặt trăng, hoặc là 44 tấn lên quỹ đạo quá cảnh sao Hỏa. Chuyên gia nhận định rằng Trung Quốc cần phải giữ vững đà phát triển ngành công nghiệp vũ trụ như hiện tại, tránh bị rơi vào kế hiểm của Mỹ. Theo báo cáo đánh giá mới nhất của Bộ Quốc phòng Đài Loan, thì năng lực phòng thủ hiện tại của hòn đảo có đủ khả năng khiến chính quyền ở thủ đô Bắc Kinh phải suy xét cẩn thận nếu muốn tiến hành một cuộc chiến trên quy mô lớn.
Lý do chưa biết ai thắng ai thua, nhưng chắc chắn rằng Quân Giải phóng Nhân dân Trung Hoa sẽ chịu thiệt hại rất nặng khi cố gắng vượt qua eo biển và đổ bộ vào hòn đảo. Và cũng liên quan đến Trung Quốc, cuối tuần vừa qua, nhóm G7 đã thảo luận về nhiều chủ đề gây tranh cãi như là tình hình ở Hồng Kông và Tân Cương, sự ngang ngược của Trung Quốc ở Biển Đông và Biển Hoa Đông, cũng như là vấn đề về Đài Loan. Ngoài ra, thì G7 cũng đã đề cập đến việc thúc đẩy phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên, hạ quyết tâm đạt mục tiêu loại bỏ hoàn toàn, có thể kiểm chứng và không thể đảo ngược tất cả các chương trình vũ khí hủy diệt hàng loạt và tên lửa đạn đạo của Bình Nhưỡng. Bên cạnh đó, nhóm G7 còn ra thông cáo chung cảnh cáo Nga sẽ đối mặt với hậu quả khổng lồ và cái giá rất đắt nếu như xâm chiếm Ukraine. Tình báo Mỹ dự báo Nga có thể tấn công Ukraine từ nhiều hướng vào mùa xuân năm sau, huy động đến 175.000 binh sĩ. Với tình hình không ai nhường ai, G7 ra tuyên bố chúng tôi tái khẳng định cam kết không xoay chuyển đối với chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ Ukraine. Tuần trước, thì một đoàn tàu xuyên qua khu vực Tây Nam nước Nga chở theo Buk M1, một hệ thống tên lửa đất đối không tầm trung khét tiếng. Và theo The Guardian, thì đây chính là điểm báo xấu về một cuộc xung đột vũ trang ở biên giới Ukraine. Nếu Nga xâm lược Ukraine thì vẫn còn một vài bước phải chuẩn bị, chẳng hạn như là thiết lập mạng lưới cung cấp nhiên liệu, mở bệnh viện dã chiến và triển khai các hệ thống phòng không bao gồm Buk để tạo được ô dù che chắn, bảo vệ khí tài hạng nặng và binh sĩ gần biên giới. Mới đây, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã cho biết Nga hiện là nước dẫn đầu thế giới về tên lửa siêu thanh, và vào thời điểm các quốc gia khác bắt kịp, Nga có thể đã phát triển thành công công nghệ chống lại những vũ khí mới này. Tuyên bố trên đã được ông Putin đưa ra trong một bộ phim tài liệu phát sóng hôm 12 tháng 12. Vừa qua, thì trong một buổi diễn thuyết tranh cử, ứng viên Tổng thống Pháp theo đường lối bảo thủ Valérie Pécresse đã cho biết rằng nếu được đắc cử thì việc đầu tiên sẽ là nối gót Anh bằng cách đưa Pháp rời khỏi Liên minh châu Âu. Và theo bà Pécresse thì mục tiêu là đất nước hình lục lăng đang cần hướng đến sự duy trì độc lập và thoát khỏi cái bóng của Hoa Kỳ. Thưa quý vị, xin được chuyển sang một số tin tức về dịch bệnh. Hiện tình hình tại Trung Quốc vẫn còn nghiêm trọng. Vào sáng nay ngày 13 tháng 12, hơn 10 công ty niêm yết của Trung Quốc cho biết họ đã tạm ngừng sản xuất tại các khu vực đang có ổ dịch ở tỉnh Chiết Giang. Địa phương này đã báo cáo tổng cộng 173 trường hợp lây nhiễm cộng đồng từ ngày 6 tới ngày 12 tháng 12, đánh dấu đợt bùng phát cụm dịch đầu tiên của tỉnh trong năm nay. Hàn Quốc sẽ sớm triển khai một dự án thử nghiệm sử dụng trí tuệ nhân tạo để nhận dạng khuôn mặt cùng với hàng nghìn camera CCTV để theo dõi chuyển động của những người bị nhiễm coronavirus, bất chấp những lo ngại về việc xâm phạm quyền riêng tư. Một quan chức cho biết dự án do chính phủ tài trợ sẽ đi vào hoạt động vào tháng Giêng sắp tới ở Bucheon, một trong những thành phố đông dân cư nhất ở ngoài ô Seoul. Trong khi đó, theo thống kê của Reuters, số ca tử vong liên quan đến Covid-19 tại Mỹ tính đến Chủ nhật đã chạm mốc 800.000 ca. Cột mốc nghiệt ngã này diễn ra khi quốc gia này đang phải đối mặt với nguy cơ gia tăng các ca nhiễm do thời tiết lạnh hơn, khiến biến thể Omicron có khả năng lây truyền cao hơn. Số người chết tại Mỹ trong năm nay còn nhiều hơn so với năm 2020 do độc lực của biến thể Delta và nhiều người từ chối tiêm vaccine. Vừa qua, Thủ tướng Anh Boris Johnson phát biểu trên sóng truyền hình toàn quốc cảnh báo một làn sóng thủy triều cho các trường hợp nhiễm biến chủng Omicron. Theo đó, thì ông công bố một chương trình tiêm chủng tăng cường khẩn cấp ở Anh cho tất cả những người trưởng thành đủ điều kiện bắt đầu từ cuối tháng 1 sắp tới. Ông Johnson hứa chương trình tiêm chủng mũi 3 sẽ là một sứ mệnh quốc gia không giống như bất cứ điều gì đã từng diễn ra trước đây. Một số tin tức khác, tại Tây Ban Nha, núi lửa trên đảo La Palma tiếp tục phun trào dung nham, đất đá nóng chảy và khói đen dày đặc. Theo các chuyên gia cho biết, ngày 12 tháng 12, đây chính là một dải phun trào dài nhất trên hòn đảo Tây Ban Nha kể từ thế kỷ thứ 16. Sau thảm họa lốc xoáy càn quét nước Mỹ, thống đốc bang Kentucky, ông Andy Beshear hôm Chủ nhật nói rằng có thể hơn 100 người đã thiệt mạng. Thống đốc phát biểu rằng không ai trong chúng ta từng chứng kiến sự tàn phá đến mức này. Tôi biết chúng ta đã mất đi mãi mãi hơn 80 cư dân, nhưng con số có thể tăng lên hơn 100 người. Tôi có thể nhìn thấy những thị trấn biến mất theo đúng nghĩa đen của từ này. Một ngày sau vụ nổ khí ga khiến cho 3 người thiệt mạng ở thị trấn Ravenous, vùng Sicilia, nước Ý. Hôm ngày 12 tháng 12, các dịch vụ khẩn cấp vẫn đang được ra sức dọn dẹp đống đổ nát và tìm kiếm các nạn nhân. Đến nay, cơ quan bảo vệ dân sự của Ý ghi nhận 6 người vẫn còn mất tích. Tại Albania, hình ảnh do máy bay không người lái quay lại vào ngày 12 tháng 12 cho thấy lũ lụt nhấn chìm một vùng rộng lớn ở Firas, miền trung đông của nước này. Mưa lớn nhiều ngày liên tiếp đã khiến cho sông Vjosa tràn qua đê và bao phủ nhiều khu dân cư.
Tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin về kinh tế đáng chú ý. Thưa quý vị, Ngoại trưởng các nước công nghiệp phát triển G7 mới đây đã lên tiếng bày tỏ lo ngại về việc Trung Quốc thực hiện những chính sách đàn áp kinh tế. Ngoài ra, G7 cũng quan tâm tới chính sách cho vay của Trung Quốc vì nó đưa những quốc gia đang phát triển rơi vào bẫy nợ, đặc biệt là ở châu Phi. Thông điệp trên được Ngoại trưởng Anh, quốc gia chủ nhà mới tổ chức hội nghị Ngoại trưởng G7 và ASEAN ở thành phố Liverpool đưa ra. Và theo một số nguồn tin, chính phủ Mỹ, Úc và Nhật đã đồng ý sẽ cùng nhau góp vốn vào dự án xây dựng hệ thống cáp ngầm dưới biển mới ở Thái Bình Dương nhằm đẩy nhanh tốc độ kết nối Internet toàn cầu. Cụ thể thì tuyến cáp này sẽ đi qua 3 quần đảo là Nauru, Kiribati và Micronesia. Và dự án được cho là sẽ hỗ trợ tăng cường kinh tế, tạo ra động lực, cơ hội và nâng cao chất lượng cuộc sống ở những nước đi qua. Bộ Lao động Thái Lan cũng đã vừa cho biết rằng là họ có kế hoạch tuyển dụng thêm 20.000 nhân công từ nước láng giềng Campuchia trong những tháng tới. Kế hoạch trên được đưa ra sau khi các quan chức hai nước gặp nhau để trao đổi về tình trạng thiếu hụt lao động ở Thái Lan, cũng như là tình hình vượt biên bất hợp pháp vào Thái Lan vẫn cao. Theo một cuộc khảo sát mới đây, thì 48% công ty Nhật được hỏi cho biết rằng họ sẵn sàng tăng lương cho năm 2022, kể cả trường hợp không nhận được vẫn những ưu đãi về thuế. Và cuộc khảo sát này được thực hiện bởi Teikoku Databank cho biết rằng là các lãnh đạo ưu tiên tăng lương vì muốn thu hút và giữ chân nhân tài trong bối cảnh thiếu hụt lao động vẫn đang diễn ra. Vấn đề này đã kéo dài nhiều năm bởi dân số Nhật ngày một già. Quý vị đã vừa theo dõi phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới và tiếp theo sẽ là từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 100.000 lượt tìm kiếm. Không từ nào khác, đó chính là Miss Universe, cuộc thi Hoa hậu Hoàn vũ Thế giới 2021. Sáng ngày 13 tháng 12 theo giờ Việt Nam thì đêm chung kết Hoa hậu Hoàn vũ Thế giới lần thứ 70 đã diễn ra tại Israel và vượt qua 79 thí sinh khác đến từ các quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới. Người đẹp Hana Sanhu đến từ Ấn Độ đã giành giải cao nhất Miss Universe và người đẹp năm nay 21 tuổi đang theo học thạc sĩ chuyên ngành quản lý công, có khả năng thuyết trình, ứng xử bằng tiếng Anh tốt. Tôi cảm thấy vô cùng bất ngờ và hạnh phúc, tôi đã sẵn sàng để đảm nhận nhiệm vụ này, người đẹp từ Ấn Độ cho biết. Sanhu cũng đã kêu gọi mọi người cùng tiêm vaccine để giúp biên giới của các nước được rộng mở. Với sự hỗ trợ của đất nước Israel, chúng tôi đã có thể tham dự cuộc thi này. Tôi nghĩ rằng dù ở bất cứ nơi đâu, chúng ta cũng phải tiến hành tiêm vaccine bắt buộc. Chúng ta phải xem trọng việc tiêm chủng, bởi chỉ có như vậy chúng ta mới có thể tự do đi lại. Danh hiệu Á hậu 1 đã trao cho Nadia Ferreira đến từ Paraguay và danh hiệu Á hậu 2 thuộc về Lalela Maswan đến từ Nam Phi. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế và trước khi kết thúc bản tin ngày hôm nay, hãy cùng thư giãn ít phút với một clip thú vị sau đây. Dưới nhiệt độ mùa đông lạnh giá, hơn 40 ông già Noel ở Hungary đã chạy bộ với những trang phục khá mỏng manh nhằm tham gia chiến dịch gây quỹ cho trẻ em. Người dân và khách du lịch ở thủ đô Budapest mới đây được một phen bất ngờ khi nhìn thấy hàng chục ông già Noel vừa nhảy múa vừa ca hát vui vẻ. Nhiều nam giới cởi trần, còn phụ nữ mặc bikini màu đỏ, đội mũ đỏ giống ông già tuyết để tham gia giải chạy Santa Claus. Đây là cuộc thi thường niên tổ chức vào gần dịp Giáng sinh. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Chúc quý vị sẽ có một buổi tối thật nhiều niềm vui. Còn Huy xin chào, hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FBNC.